Không hiểu. Đéo cầm cái gạch sáng nó bắt. Điều gì có tai nạn thành công này nó xác định là do ngày chết chắc ngày rượu rồi. Có nhanh mà xe này phanh đéo ăn mà xe này phanh đéo ăn mà nó đéo phải ép mình mới ép thằng kia, mình đã đi né vào rồi. Rơi rồi đấy, rơi rồi đấy. Có gì có tai nạn. Anh căng ngoài xông lên anh ơi. Xuống đánh nhau này, đánh nhau rồi. Đấy, anh sẽ quyết định chơi lớn. Đưa cầm dao băm. Dao. Sang đây, sang đít con này để chúng ta hóng. Phát trực tiếp luôn. Rồi anh nhớ rõ vết thương em tìm thật sâu. Em vào đấy. Đánh nhau xa đi. Lại lòng bố mày không cứ vòng. Phải vòng cũng lòng vòng được đâu. Thành công này nó xác định chơi chết rồi đấy. Ai là công nhận nhầm chồng cụ gạch rồi.